Ok, streaming rồi. They're coming.
Hi guys, can you guys hear me? Hello, hello. Who is Ngọc Trâm? Hmm. Okay. See. Uh, Hello. Can you guys hear me? Clear, Thắng, clear. But I don't know about other students. Guys, Okay. hello. Sounds like If you guys they can don't hear us, speak. please press one in the chat. Let's go. F1 F1. Oh shit. Okay. So welcome to week 5. Okay. Before going to week 5, we should go through something that we have done last week. So last week you guys have been working for the last 2 weeks. You have been working on IELTS speaking part 1, which is quite easy, and also IELTS speaking part 2. And here's some recaps. So most of you guys have been to IELTS part 1 quite good. Some of you have very fluent and also some naturals in your speaking. However, please remind some keyword that I put on the class note. So after each lesson, I will put a class note which contains some elements or some notes that I want you guys to look at after each day. So for speaking, I was speaking part 1. You only should remember some criteria. So first is that you guys need to focus on the grammar. So be careful with your grammars. Grammars is the very first important things you have to remember in your speaking. So in IELTS speaking part 1, you don't really have to focus on big words, academic words, or something that's very sometimes of very high idea. You guys also just have to very focus on your grammars first, and then pronunciation. Uh, Very important also. If you guys cannot pronounce this right, the examiner cannot hear you. So any big ideas will not be delivered the right way. Uh, Also, try to speak in full sentence and not repeat the idea or repeat the question. And finally, take it short. So many of you, for example, some pair I see, you guys speak a whole kind of story for IELTS part 1. You guys tell your partner about the story. You guys going to the zoo and then, for example, meet your parents and then etc. So a very long story. And telling a story in IELTS speaking part 1 is not a good way because it's very hard to express a large amount of words in a very short sentence or very short times. So it's very important to keep the answer in IELTS part 1 into only 2 or 4 sentences only, and try to keep it very short and answer straight to the problems. So that are some very important things. I have a checklist right here just for you guys to know. So every time you guys practicing IELTS speaking part 1, please look at those checklists. Those will guide you to have a very good, and I think that is enough for IELTS speaking part 1 only. And then move to IELTS speaking part 2. Um, for me, IELTS speaking part 2, you guys have not have a good improvement since the first one, but then because it's quite hard at the first time, so many of you have not picked it up very good. Uh, at first, I really want you guys just not focusing too much on the vocabularies, because vocabulary is something that you focus on the end. At the end, at first, you guys need to acquire the free first things. Uh, Here, Thắng, can you get me to share the screen?
Okay, okay, I see. Yeah. Okay, okay. Everybody can share now. Yeah. Okay, so you guys should see my screen right now. So here are the three things that you guys should focus on when doing IELTS Part 2 right now. So the first is that you guys should spend your time speaking in at most 2 minutes and at least 1 minute and 50 seconds, because that is the main requirement of the IELTS. Okay, so if you guys speaking more than 2 minutes, but like not too, like more than 30 seconds, like 2 minutes and 30 seconds, that would be a lot more, and your examiners will stop you right after you hit that duration, because that is too much, that's too long. Okay, so try to speak in 2 minutes. That's the best one. So some students ask me that how can I speak in 2 minutes? So I say that you guys have to practice. So you guys practice enough so that you guys can feel that when you guys finish the story, it's about 2 minutes. So that is full practice. Okay. Next is that when you explore the idea, some people do not know how to explore the idea the right way. So they tell a story, but then they did not dig deep enough into the story. So Vietnamese, okay. Khi mà mình kể ra một cái câu chuyện á, anh thấy đa số mọi người sẽ ban đầu thì mọi người sẽ thích kể về những cái câu chuyện và họ liệt kê cái idea ra. Ví dụ khi mà mình đi đến, ví dụ có một cái part 2 nói về việc đó là mình sẽ đi sở thú, kể về một chuyến đi nào đó đi chẳng hạn, thì á, khi mà mình kể về việc đó là ví dụ một bạn sẽ nói về việc mình đi sở thú và mình gặp con này, mình gặp đến chuồng hổ, mình đến chuồng sư tử và vân vân, thì khi mà các bạn liệt kê ra hết như vậy trong vòng 2 phút á, thì cái điều đó nó sẽ làm cho cái ba điểm của bạn thấp, bởi vì cái câu chuyện gì đó nó không có chiều sâu. Thì câu hỏi ở đây đặt ra đó là làm sao để câu chuyện của mình nó có được cái chiều sâu, để mà khi mà mình kể chuyện á, nó ra được một câu chuyện hoàn chỉnh và phút cuối nó ấn tượng được với ban giám khảo á. Thì đây chính là cái cách, đó là cái explore the idea ở đây. Các em hãy sử dụng cái technique là 5W1H, đó là what, why, when, how, đó để dùng để hỏi cái câu hỏi mà mình đặt ra. Ví dụ thay vì có thể nói là em kể về liệt kê, thay vì liệt kê những cái nơi mà mình đến, thì mình có thể liệt kê đó là mình có thể nói ra việc đó là khi mà tới nơi đó thì mình cảm giác như thế nào, và những cái đó nó sẽ cho mình thấy được cái gì. Ví dụ tôi đến trường sư tử và tôi cảm thấy đây là những con vật rất là đáng thương chẳng hạn, thì mình sẽ nói ra mình sẽ ask những cái câu hỏi đó để mình trả lời. Thì cái việc đó nó sẽ làm cho cái idea của mình nó sâu hơn, càng đi vào nó càng sâu. Thì khi mà phân tích sâu được như vậy á, nó mới thực sự là trở thành một câu chuyện ấn tượng. Thì trước mắt đó là các bạn cần phải quen với việc sử dụng 5W1H để hỏi và trả lời câu hỏi của chính cái topic đó, xác định cái topic và trả lời đúng cái câu hỏi đó. And then you guys can have so I was speaking part 2 image. So okay, so here's an example now speaking part 2. You guys should always answer all of this question. Okay, some people just skip one when they don't feel like, okay, I cannot answer this question, I don't know how to answer it. Thì khi mà mình không trả lời được câu hỏi này thì như thế nào? Ở đây ở trong phần này, ở trong phần 1 anh có ghi một cái đó là be natural. Tức là sao? Tức là khi mà trả lời câu hỏi thì mình cứ phải là chính mình trả lời thật thì mới là chính mình được, đúng không? Vậy thì khi mà mình không biết trả lời câu hỏi như thế nào á, khi mà mình không thể bịa ra được á, thì mình cứ trả lời thật thôi. You can say that I am not a expert in this field. Maybe the answer is I think that. Em có thể nói như vậy, nhưng mà nói chung là mình trả lời thật, nhưng mà mình bắt buộc phải trả lời câu hỏi đó, không được skip nhá. Tại vì khi mà em skip đó là em đã lỡ mất một cái thang điểm ở trong đó rồi, thì người giám khảo họ hoàn toàn có thể trừ điểm em. Cho nên là mình phải trả lời thật và mình trả lời ngắn gọn thôi. Sau đó mình dành cái thời gian đó để explore những cái idea sau, những cái idea mà mình cảm giác như là mình có thể nói được nhiều hơn, thì mình sẽ explore những cái idea đó ha. Và cuối cùng ở đây đó là share with your partner. Share with your partner tức là gì? Các bạn hãy nhớ, mình có trong lúc mà làm
speaking á, mình luôn có một cái rules khi mà làm speaking với nhau từ giờ đến sau này luôn cũng vậy, thì chúng ta sẽ luôn có một cái cách để làm. Thì trước mắt cái cách làm việc của chúng ta là như thế này. Đầu tiên á, các bạn sẽ plan together, tức là sao? Mọi người sau khi plan với nhau á, sẽ share cái ID cho nhau ra. Khi mà các bạn trao đổi những cái ID như vậy á, thì mọi người có thể nhìn được ID của nhau và mọi người có thể học hỏi được từ nhau. Tại vì ngay từ ban đầu á, cái cách để hình thành cái ID không phải là ai cũng tốt, vì thế học từ nhau sẽ làm các bạn tiến bộ hơn rất là nhiều. Sau đó chúng mình sẽ sửa fix together. Mọi người sau khi nghe được những ID của nhau thì mọi người sẽ cùng nhau sửa cái ID đó, và cuối cùng là do together. Đó là sau đó thì tụi mình có thể nói cho nhau nghe. Đó chính là những cái mà last week chúng ta đã làm. Mọi người plan cùng nhau, sau đó trao đổi ID cho nhau, và cuối cùng là mọi người làm với nhau. Thì đó sẽ là cái cách mà chúng ta có thể làm được IELTS speaking từ bây giờ đến mãi sau gần thi luôn cũng được. Cái vấn đề ở đây đó là khi mà các bạn làm như vậy và các bạn quen với cái việc là chúng mình sẽ plan together, fix together and do together, thì các bạn hoàn toàn có thể luyện tập mà không cần giáo viên ở đó. Và cái việc mà chúng ta có thể luyện tập như vậy á, nó sẽ tăng cái khả năng nói của chúng ta lên rất là nhiều, bởi vì IELTS is poor practice, chúng ta cần phải luyện tập nhiều thì điểm chúng ta cao hơn, để chúng ta có thể đạt được cái ví dụ như là 2 phút, hay là đạt được những cái technique để sử dụng 5W1H như vậy ha. Thì đó là những cái recap cho cái tuần speaking tuần trước. Tuần này chúng ta sẽ đến với phần listening và reading ha. Thì okay, so yesterday Thắng Cao post four things. So the first is that the new word list. So I see many of you have submit this word list here. Very good. So this week we will go through listenings and reading. Because you guys, most of you haven't done the IELTS listening and reading practice. So today we're gonna really focus on fixing the quiz. The first is the quiz. So many of you have turned in the quiz. In the next minute, we will break down the rooms. So in order that we can fix this quiz personally for each of you, okay? And then we will also fix this new word list. So any of you have any problems with the new vocabularies, you guys can ask us and we will fix for you guys. This week we'll focus on feedback personally. So each of you will be feedback by us personally, and we don't focus too much on this lecture online, okay? So that is how we will work on listening and reading, okay? Okay, so I think that let's see the quiz, quick general quiz. Bro, I think we can Thắng, I think we can fix hello, anybody here? Ooh. Videos you guys can see. So if not, if you guys haven't watched the videos, please, when we break out the rooms, you guys who haven't done the videos, watch and answer the quiz so that we can feedback for you. That is what we will done today, okay? Thắng. Yeah. Maybe we fixed one quiz and one sentence, for example, in front of the class, and then we split so that we can share the idea quicker. We will fix together with the class, one or two, like streaming. Just pick one quiz and pick one new word list so we can fix it. A lot of people have submitted on Google Classroom. Okay. All right. So I'll fix this right now, okay? Okay. Yeah. We fix this together. Thì có một cái mà mình cũng muốn remind với các bạn, đó là các bạn biết thì tuần này chúng ta đang tập trung vào một cái thứ, đó là IELTS reading và IELTS listening. Thì tuần này khi mà chúng tôi làm cái video hay là khi mà chúng tôi mở cái lớp học này ở đây á,
thì chúng tôi muốn nhắn nhủ đến mọi người là đây là cái cách mà chúng ta sẽ tự học được IELTS reading và listening. Tại vì các bạn biết rồi á, trong cái thời gian sắp tới thì anh ước tính là cái điểm rơi của chúng ta liên quan đến IELTS reading và listening đến tháng 9 thì chúng ta sẽ cán mốc đâu đó consistently là từ 7.0 trở lên, tức là cả lớp luôn, là cái mặt bằng chung nó khoảng từ 7.0 trở lên. Thì để làm được việc đó thì các em phải hiểu rằng là cái quan trọng của chúng ta từ bây giờ đó là cái kiến thức nền này, cái thứ hai là cái vocabulary, và cái thứ ba là cái sự luyện tập. Thì tất cả những cái này thì anh không thể nào cứ cứ vô một cái lớp lớn và anh cứ nói được, tại vì nếu mà làm như vậy thì nó sẽ không đúng với các em. Cái đúng nhất là cái gì? Cái đúng nhất là chúng ta sẽ đang làm như thế này, đó là chúng ta sẽ có bài tập về nhà, sau đó chúng ta sẽ có một buổi như này để sửa bài chung, và chúng ta tập trung nhanh gọn vào việc sửa bài thôi. Khi chúng ta sửa bài xong thì các em mới đi đến cái bước là làm bài tập, bài test á. Còn đây chỉ là coi video thôi. Thì khi làm bài tập, bài test thì các em nộp, lúc đó bọn anh sẽ phân tích và bọn anh sửa bài trên stream á. Thì đến lúc đó cái thời gian đó là cái lúc đó nó sẽ rất là productive cho các em, tại vì các anh sẽ làm từng cái một. Còn cái video với quiz với lại new word list tuần này nó là cái gì? Thực ra nếu mà các bạn nào đã làm bài homework rồi, các bạn sẽ hiểu rằng là những cái này, những cái video này nó được based on cái bài test của bạn sắp làm. Cái mục đích là gì? Cái mục đích để các bạn hiểu rằng là đối với một cái bài test IELTS á, trước khi bạn làm một cái bài nào á, ở trong cái thời kỳ luyện tập này, bạn nên tìm hiểu kiến thức xung quanh nó, bạn nên tìm hiểu vocabulary xung quanh nó, để cho bạn có kiến thức nền trước rồi bạn hãy làm bài tập. Còn nếu như bạn chỉ cắm đầu vào bạn giải đề, giải đi giải lại, giải đi giải lại á, bạn sẽ không bao giờ thành công được. Lý do là vì bạn chỉ touch base được cái phần bên trên thôi, bạn chỉ giải quyết được cái phần bên trên thôi, còn kiến thức thực sự của bạn không có. Mà đến khi kiến thức thực sự của bạn không có thì đi thi á, bạn sẽ bị hụt cái phần reading là một, bạn sẽ còn hụt cả cái phần listening và cả phần writing nữa. Tại vì những cái kiến thức mà nó cung cấp ở trong reading á, bạn có thể hoàn toàn sử dụng được ở trong cả phần IELTS writing. Thì đó là lý do tại sao mà các bạn thấy là cứ mỗi một tuần chúng ta lại lại có một cái sự thay đổi, tại vì mỗi một kỹ năng khác nhau, chúng ta sẽ đi theo một cái hướng khác nhau để đạt được sự hiệu quả nhất khi mà chúng ta học online như thế này. Ờ, rồi thì bây giờ trao đổi với anh Thắng á, thì chúng ta sẽ làm như thế này cho nó hợp lý nè. Cái này Thắng mình fix ở phút cuối cùng một tí thôi, tức là như này. Bây giờ tất cả mọi người chúng ta sẽ cùng nhau sửa một cái bài tập word list và sửa một bài tập quiz random. Mình có thể chọn một cái bài submission ở trên mạng để chúng ta sửa như là một cái example chung cho tất cả. Đó, thì sau khi chúng ta sửa như vậy ở một cái example chung thì chúng ta sẽ split mọi người ra các phòng, và khi ra các phòng á thì các bạn cần đặt câu hỏi cho chúng tôi về các cái bài tập của các bạn nếu như các bạn cảm thấy có vấn đề gì. Còn nếu như các bạn không cảm thấy có vấn đề gì thì nó sẽ hai hướng như sau. Với những bạn mà đã làm bài rồi thì chúng ta sẽ fix ở trong phòng tiếp. Đối với bạn mà chưa làm bài thì chúng ta sẽ, một có thể bạn có thể ngồi nghe, còn hai là bạn có thể off để bạn làm bài tập và bạn coi video. Và bạn an tâm là đến trong trong đến deadline là trước thứ ba thì bọn tôi sẽ vẫn fix bài của các bạn. Thì cái đó là cái mà chúng ta sẽ thực hiện, thì streamline như vậy để chúng ta thực hiện nhé. Rồi thì bài test, bài quiz á, Thắng thì nên đừng chọn quiz, cái bài của người quiz nó giống với cùng người với lại cái người làm bài word list. Tại vì nếu mà như vậy á, thì đến khi chuyển vô lớp chung á, bạn không có gì để làm nữa nha. Thì cái đó là cái chú ý. Rồi ok, thì bây giờ Thắng sẽ share màn hình và chúng ta sẽ fix chung cùng nhau. Ok. Okay, so I'll pick a random person. Yeah. Okay. Uh, Thắng keo. Hey. Thắng Keo. Đạt Nguyễn. Yeah. No. I didn't do anything, man. Come on. Oh, Oh. shit. How can I see? Student word. Here. Oh, wait, what? It's getting weird. Okay, Thắng, can you share me the access? Share access. I cannot see. I. Oh no. Yeah. Okay, There. see. Oh, tiếng Đạt. Okay. All right. See that. Lucky boy. Lucky bad boy. All right.
Okay, the first person to submit. Wow. Thắng, turn on 3 videos. Go quickly through the video. Just general idea for people who haven't watched the video. Just Okay. So, quickly, yeah. Thì các bạn nên nhớ là những cái này là những cái video mà nó liên quan trực tiếp đến bài IELTS reading của các bạn nha. Ok. yeah. Okay. Sound. No, nothing. What you gonna say? Yeah. No. Sound. Sounds. Okay, Yeah. sounds. I thought you asked me sound. Sound. Okay, new share sounds. Every spring, Okay, so this video is about like how Everest, how mountains is forms, and how Mount Everest is so tall despite all the things that happen around the world. Okay, so when you guys watch these videos, just keep in mind that the main idea is about the mountains, the formations of the mountains, and then how Mount Everest is so tall, and then yeah, that is all this video is compressed about. I think it's quite good animation there. hundreds of adventure seekers dream of climbing Chomolungma, also known as Mount Everest. At base camp, they hunker down for months, waiting for the chance to scale the mountain's lofty, lethal peak. Yeah, so here you guys can see some quite a vocabularies here. At the very first, you can see lofty and then lethal. Okay, I think those vocabularies are quite good, and throughout the videos, there's all sort of vocabularies that is quite good. That is very good for IELTS. So that is the first videos. Okay, the second one is about sleep. So sleep expert debunk 15 sleep myths. So myth is something that people heard about, but maybe haven't been proved or is wrong. Okay, so we call it myth. Here there are two persons talking about how sleep myths are misunderstood by people. All right, many adults need 5 hours of sleep or less. Now, this is a myth. Loud snoring is annoying, but it's mostly harmless. Loud. Yeah, loud snoring is annoying, but mostly harmless. I don't know if it's a myth or not. You guys, if you guys want to know, just watch the videos, okay? So yeah, generally this video is the main topic of this video is about sleep. And the final videos, I think this is the most easy in the free, but also the fastest, right? So if you really want to hear these videos clearly, I think you guys, like most of you haven't got familiar with this. You guys can set the play speed into 0.70, I guess, or just like normal. Yeah, just watch. Probably more than 2,000 stars that you can see, and that's without a telescope. Way before telescopes were even invented, ancient astronomers tracked the movement of objects in the sky. And yeah, you guys can see that's quite fast, right? So if you want to hear it clearer, slow down the speed, and then maybe turn on the subtitle if you want to. So this videos is mainly about constellation, which is a bunch of stars together, okay? And they are talking about the zodiacs. I think most of the person know what zodiac is. And yeah, that's this video is about. So let's dig into Dak's answer. How mountains are formed. Hope you guys see it. Okay. When continent plates collide, uplift are formed. As land is pushed up, air is forced to come away. Okay, so that answer is too long. So first, how mountains are formed? Cái cách mà núi nó tạo thành như thế nào? Đạt trả lời. So when continents plate collide, uplift are formed. Land push up for air. I think from this one down to the end is redundant. It does not answer the problems. So let's see that I prepare this. Fingernails grow.
When two plates collide, one pushes into or underneath the other, buckling at the margins and causing what's known as uplift to accommodate the extra crust. Yeah, that's it. So when two continents collide with each other, the extra crush at the beneath of them, between them, uplift, so that create a mountain. So therefore, the first sentence, when continent collide, uplift are formed, that is enough. Okay, only that sentence is enough. The question you ask us is how mountains not uplifts or form. Uplift need air or wind to form mountains. Okay, let's watch. Continue. Okay, let's see. That's how Everest came about. 50 million years ago, the Earth's Indian plate drifted north, bumped into the bigger Eurasian plate, and the crust crumpled, creating huge uplift. Mount Everest lies at the heart of this action, on the edge of the Indian-Eurasian collision zone. But mountains are shaped by forces other than uplift. But mountains are shaped by force rather than uplifts. As land push up, air forced to rise and become cool air, causing water to vapor and condense, leads to rain and snow, breaking down rock, carving deep into valleys and jagged peaks. Okay, so I think that watch the video very carefully, right? Yes. Here, Yes. they say that mountains are shaped by force rather than uplifts. So when the two plates collide with each other and create an uplift, this is not called mountain yet. There's more force when the mountains are formed. The uplifts are so high so that there are many force to them and create the mountains. So yeah, good job, Nick. You watch the video very carefully. Yeah. Right. I when creating the problems, I didn't even notice that. Very good. What factor are wearing down the mountains? Okay, so one more question. Okay, one more thing. Gravity, Grammar. water. Hey, Dad, what's this? Climate. I'm missing the L. I think this one is missing the glacier, right? Gravity, water. Water, it means glacier, right? Because Glacier, yeah. Yeah. When the mountain got collide and up, there are glacier on the body of the mountain. Most of the mountain have glacier on it. Glacier các bạn hiểu là băng á. Thì khi mà nhiệt độ nó thay đổi á, thì băng nó tan chảy xuống thì đất nó xói mòn thì núi nó thấp xuống. Tại vì đất nó rơi từ trên xuống. Nhưng mà cái norm của video này là cái điều kiện của cái núi Mount Everest, right? Nó khiến cho cái việc là glacier nó không melted thì giờ không dẫn đến erosion. Thì cái đó là một cái key point. Thì ở trong phần này thì anh thấy thì câu 2 này của Đạt ok. Cái phần water này thì nó hơi thô một tí nhưng mà nó không sai. Ok, tiếp. Yeah. Okay, cool. Next, let's see. Student word. So come to the new word list. Let's see. So who will we talk about? Random. Vâng is absent today. Okay, Bảo đi. Let's see what Bảo have for us today. Okay. Pure deep. All right, everybody see clearly here. Good. Okay, well, Bảo did a very good job. I think, like, not mentioned about the correctness. I think he put effort to this, right? Okay, Minan, you said that the word peer deep or peer deep into should be separate. I think she is correct. It should be peer into or peer deep into, but it's fine because we took the word from the video. What I want you guys to explain is the meaning of the word from the video. In terms of grammar, I understand that it should be peer deep into. Okay, thank you very much. Keep continue. Okay, so peer deep, search or to look through and deeply. Peer deep into. Okay, uplift. Okay, here
uplift and improvement of person humanitarian character, slope hill. So I think Bảo did a research, right? He searched the dictionaries for these words, and in the videos, I think you should note that in the videos, uplift mean a slope hill or a kind of land who grown up between a very flat. Okay, I find my math teacher voice is uplifting. Correct. Okay, erosion. Something is being dragged down. Erosion caused landslide at the north of Vietnam. Okay, good. Yeah, I think Bảo did a good job of this one, although he has some grammar errors here. But yeah, you know of it. Myth. Some people have heard of the information. They've heard of grammar. The information is spread from people to people. Okay. The existence of the Loch Ness monster is still a myth. Yeah. Okay. So here, I think you guys should focus on first how to do this word. So try not to search this vocabularies in the dictionary yet. So try to guess it from the videos and then search for the dictionary. So that would be a better way of learning. Okay. Tức là mình cố gắng mình đoán được cái chữ đó ở trong cái video nó có nghĩa là gì trước khi mà mình search. Thì anh nghĩ là cái việc đoán đó nó sẽ giúp cho em khi mà làm reading nó sẽ tốt hơn rất là nhiều ha. Thì yeah, I think he did a good job. Ok, yeah. Thì một trong những cái mà anh Thắng remind các bạn vậy là tôi thấy rất là đồng tình, đó là khi mà các bạn làm IELTS reading á, các bạn nhớ là các bạn cần phải đoán nghĩa. Thì ở trong cái phần word list này á, tôi rất là appreciate cái effort của các bạn khi mà các bạn đã dùng thời gian để các bạn dictionary và cái điện từ. Cái đó cho thấy một cái thái độ học tập rất là nghiêm túc. Có một cái đó là nếu như lần sau các bạn làm các bạn nên chú tâm vào cái việc là bạn đoán nghĩa từ cái video trước, thì như thế cái sự hiệu quả của các bạn học nó sẽ tăng. Một trong những cái lý do mà tôi nói về cái việc đó là vì thời điểm hiện tại á, những cái đề IELTS nó rất là unpredictable. Cách đây một khoảng thời gian á, khi mà trong vòng 2 năm trước á, khi mà người ta thống kê ra số lượng topic để luyện thi IELTS á, cái số lượng topic nó nằm đâu đó khoảng 10 đến 15 topic, tức là những cái topic xung quanh các bạn có thể nhìn thấy được. Nhưng mà bây giờ nó không có. Gần đây nhất á, nó ra những cái chủ đề mà không không nằm trong 15 topic đó, và là người ta thống kê ra thì số lượng topic của đề IELTS bây giờ nó gấp đôi cái số lượng đó rồi. Cái lý do là gì? Cái lý do là tại vì bây giờ người ta lấy bài ra từ những cái trang web báo, hay là những cái bài báo khoa học, những cái trang web liên quan đến science study, mà những cái field đó bây giờ nó có rất nhiều cái field mới, và mỗi khi một cái field mới có, họ lấy một cái bài nào mà họ đọc họ cảm thấy hấp dẫn, họ cho ra đề, thì đến lúc đó là các bạn, nếu như kiến thức của bạn không được cập nhật, các bạn chết. Nên đó là lý do tại sao mà nếu như chúng ta ôn IELTS này thì anh tập trung rất là nhiều vào cái khả năng tự lực cánh sinh của các bạn. Tức là nếu như khi mà các bạn tìm một từ mới mà các bạn không thể nào bạn có cái bẫy từ điển đó, thì bạn phải lập luận như thế nào để các bạn có thể ra được cái đáp án. Cái đó là cái chuyện vô cùng quan trọng trong cái IELTS reading mà các bạn phải học nhá. Rồi thì bây giờ chúng ta sẽ làm một cái chuyện rất là đơn giản như thôi. Bây giờ chúng ta sẽ chia thành các nhóm. Từ từ, trước tiên là đối với những bạn nào chưa làm bài tập thì các bạn nhớ là ở thời điểm hiện tại á, anh sẽ điểm danh lại các bạn chưa làm bài tập. Thì đối với những bạn chưa làm bài tập á, thì chúng ta có hai lựa chọn. Một á, là các bạn vô và các bạn nghe các bạn nói tiếp, bạn khác nói, thì cái đó bạn sẽ bị dính spoiler. Tức là khi Tuấn Sôi sửa bài của những bạn đã làm bài rồi, bạn sẽ bị dính spoiler. Còn những cái bạn nào chưa làm, còn option thứ hai á, là bạn được quyền off để bạn làm bài tập, nhưng mà cái deadline của bạn á, là bạn phải xong trong hôm nay đối với work list và cái quiz. Còn đối với homework ở thứ ba là chuyện đương nhiên rồi nhé. Thì thời điểm hiện tại chúng ta đang có 11 người turn in và 7 người chưa turn in. Thì chúng ta có Duy chưa turn in, Bách Hợp chưa turn in, Vân chưa turn in, thì và Huỳnh Giang nữa. Thì ba bạn á, thì bây giờ anh sẽ chuyển ba bạn thành một cái phòng riêng, thì vào đó chúng ta sẽ bàn luận tiếp. Còn những cái bạn còn lại thì chúng ta sẽ chia nhé. Bây giờ các bạn đợi một chút thì anh sẽ chỉnh breakout room cho các bạn. Rồi, ok.
Rồi, ok, còn những bạn còn lại. Rồi, thì khi mà anh mở phòng á, thì các bạn sẽ được automatically đưa tới nơi đó nha. Thì các bạn có thể đi. Minh Anh ơi, em chưa có room à? Minh Anh ơi.